Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Luca Snow Handmade. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn móc một bó hoa mini rất là đáng yêu như thế này. Bó hoa này thì nó nằm trong lòng bàn tay của mình nè, thì nó sẽ to hơn những cái bó hoa mini mà các bạn hay làm móc khóa, nhưng mà trong nó cũng rất là đáng yêu. Và bây giờ thì các bạn hãy móc cùng mình nha. Len mình sử dụng sẽ là len 2mm với tên là len cotton 125g. Thì có các màu để mà chúng ta làm nên một đóa hoa này. Và ngoài ra thì mình sẽ sử dụng thêm một cái loại kẽm nhỏ và một cái loại kẽm cành. Kim móc mình sử dụng sẽ là kim móc 2.5mm. Ngoài ra thì các bạn sẽ sử dụng thêm súng bắn keo và một cái hạt châu. Hạt châu thì chúng ta sẽ sử dụng loại hạt châu này khoảng 5mm. Đầu tiên thì chúng ta sẽ móc phần hoa hồng này. Thì ở đây thì đầu tiên thì chúng ta sẽ móc cái phần chính giữa của hoa trước nha. Bây giờ các bạn sẽ tạo giúp mình một nút thắt. Sau đó móc lên 17 bính. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17. Sau đó các bạn sẽ quay lại tìm chân móc thứ hai, tính từ kim móc 1 2 thì các bạn sẽ móc vào đây một mũi đơn. Tiếp theo các bạn sẽ móc thêm 7 mũi đơn nữa ở 7 chân mũi tiếp theo. 2 3 4 7 và tổng cộng chúng ta sẽ có 8 mũi đơn ở đây. Chân tiếp theo chúng ta sẽ móc 2 mũi đơn chung một chân móc, hay còn gọi là mũi tăng. Hai chân tiếp theo móc 2 mũi đơn. Và chân tiếp theo chúng ta lại móc 2 mũi đơn chung một chân móc. Tiếp tục móc 2 mũi đơn. Tiếp tục móc 2 mũi đơn chung một chân móc. Và cuối cùng chúng ta sẽ móc một mũi đơn vào chân cuối cùng. Rồi, bây giờ các bạn sẽ móc lên hàng thứ hai. Hàng thứ hai các bạn sẽ lên một bính. Sau đó quay mảnh len lại. Này. Và ở đây chúng ta sẽ bỏ qua 2 chân móc 1 2 và chúng ta sẽ móc vào chân thứ ba. Chúng ta sẽ móc 6 mũi kép chung một chân. Chúng ta sẽ móc 6 mũi kép nè chung một chân móc. 2 3 4 5 và 6. Tiếp tục ở đây các bạn sẽ bỏ qua một chân mũi và chúng ta sẽ móc vào chân mũi kế bên. Chúng ta móc một mũi đơn và tiếp tục chúng ta sẽ bỏ qua một chân mũi này và móc vào chân mũi kế bên này. Chúng ta lại móc 6 mũi kép chung một chân móc như lúc nãy. 1 2 3 4 5 và 6. Tiếp tục các bạn sẽ bỏ qua một chân mũi và chúng ta sẽ móc vào chân mũi kế bên này. Chúng ta móc một mũi đơn và tiếp đến chúng ta lại bỏ qua một chân mũi
và móc vào chân mũi kế bên này. Chúng ta lại lặp lại là 6 mũi kép chung một chân móc. Và sau khi móc 6 mũi kép, chúng ta sẽ bỏ qua một chân mũi nè. Chúng ta móc vào đây một mũi đơn. Các chân còn lại chúng ta sẽ móc mỗi chân mũi mà một mũi đơn. Và tiếp tục ở hàng thứ ba chúng ta sẽ lên một bính. Sau đó chúng ta sẽ quay lại, chúng ta bỏ qua một chân mũi đầu tiên và chúng ta sẽ móc vào chân mũi kế bên. Chúng ta sẽ móc một mũi đơn. Tiếp theo các bạn sẽ lên một bính và các bạn móc vào chân tiếp theo một mũi đơn. Và các bạn sẽ lặp lại công thức này cho đến khi các bạn đạt được công thức này 7 lần. Nghĩa là bây giờ chúng ta đã tạo một cụm rồi nè. Đây là cụm thứ hai. Tiếp tục lên một bính và tạo thành cụm thứ ba. Lên một bính, tạo thành cụm thứ tư. Lên một bính, tạo thành cụm thứ năm. Tiếp tục lên một bính nữa, thứ sáu, một bính nữa và cuối cùng là thứ bảy. Và chúng ta sẽ có 7 mũi đơn nha. 1 2 3 4 5 6 7. Rồi sau đó thì các bạn sẽ móc một mũi đơn vào chân tiếp theo. Tiếp tục thì các bạn sẽ móc một mũi trượt. Tiếp tục các bạn sẽ móc một mũi đơn vào chân tiếp theo nè và lên một bính. Ở phần chân tiếp theo các bạn phải tiếp tục móc một mũi đơn và mình sẽ lên hai bính. Tiếp tục lại móc một mũi đơn nữa và lên một bính. Chân tiếp theo lại móc một mũi đơn. Chân tiếp theo chúng ta lại móc một mũi trượt. Cuối cùng là chúng ta sẽ bỏ qua một chân mũi và tiếp tục lặp lại một mũi trượt nè. Sau đó chúng ta sẽ móc một mũi đơn vào chân tiếp theo. Tiếp tục móc lên một bính, móc một mũi đơn vào chân tiếp theo, lên hai bính, móc một mũi đơn và lên một bính, tiếp tục móc một mũi đơn. Tiếp tục thì chúng ta sẽ móc một mũi trượt và bỏ qua một chân mũi thì chúng ta sẽ móc một mũi trượt vào chân tiếp theo nữa. Đó. Và phần chân tiếp theo các bạn sẽ móc một mũi đơn, lên một bính. Tiếp theo chúng ta cũng sẽ móc một mũi đơn, lên hai bính và tiếp tục các bạn sẽ móc đến cái phần cuối nè, thì ở đây nó vẫn có chân mũi nè, thì các bạn sẽ móc lên luôn và chúng ta sẽ móc một mũi đơn, lên một bính. Và ở đây thì các bạn lưu ý chúng ta móc đến cái phần này, đây chúng ta lên một bính rồi nè, thì bây giờ đến đây thì chúng ta sẽ móc thêm một mũi đơn và một mũi trượt. Thì ở đây các bạn sẽ thấy cái phần này các bạn cũng sẽ móc lên luôn, móc vào phần này luôn là chúng ta móc một mũi đơn nè. Tiếp tục ở dưới đây nó còn cái phần mà chúng ta được móc được nè, thì chúng ta sẽ móc một cái mũi trượt vào đây đó, để chúng ta bôi trọn nó lại tạo thành cái cánh hoa. Và ở đây thì chúng ta sẽ cắt len. Thì chúng ta đã hoàn thành cái phần phía trong nhụy của cánh hoa. Mình sử dụng cái len màu hồng nhạt. Phần này thì nó hơi phức tạp ở cái hàng thứ ba, thì các bạn có thể vừa xem mình móc và vừa nhìn phần công thức giúp mình nhé. Tiếp theo
chúng ta sẽ móc đến cái phần hoa hồng, cái phần cánh ngoài, thì mình sẽ sử dụng cái màu len đậm hơn để móc cho cái phần cánh ngoài. Đầu tiên thì các bạn sẽ tạo giúp mình vòng tròn ma thuật. Sau đó các bạn sẽ lên một bính và móc vào vòng tròn 5 mũi đơn. 1 2 3 4 5. Sau đó rút vòng tròn lại và chúng ta sẽ nối với chân mũi đơn đầu tiên nè, chúng ta sẽ nối bằng một mũi trượt để kết thúc hàng móc. Tiếp theo các bạn sẽ móc lên hàng thứ hai, chúng ta sẽ lên một bính và các bạn sẽ móc 2 mũi đơn chung một chân móc, hay còn gọi là mũi tăng, và lặp lại cho đến hết hàng. 2 mũi đơn chung một chân móc. Và ở đây các bạn cũng sẽ kết hàng vào chân của mũi đơn đầu tiên, một trượt. Tiếp tục hàng thứ ba các bạn cũng sẽ lên một bính và chúng ta sẽ móc ở chân vừa lên bính, chúng ta móc một mũi đơn. Tiếp theo chúng ta sẽ móc 2 mũi đơn chung một chân móc, 1 2, và các bạn sẽ lặp lại cụm một đơn một tăng, có nghĩa là 2 mũi đơn chung một chân móc đó. Rồi các bạn sẽ lặp lại đến cuối hàng nha. Một đơn, một mũi tăng, và cuối cùng chúng ta cũng sẽ kết hàng vào chân của mũi đơn đầu tiên, một trượt. Đến với hàng thứ tư các bạn cũng sẽ lên một bính và chúng ta sẽ móc một mũi đơn vào chân vừa lên bính. Tiếp tục các bạn sẽ móc một mũi đơn vào chân tiếp theo. Ở đây thì các bạn sẽ móc lên giúp mình là 3 mũi bính, 2 3. Và ở đây thì các bạn sẽ móc vào cái phần mà cái chân mà mình lên bính đầu tiên nè, chúng ta móc vào đây một mũi trượt để tạo thành mũi răng chó đây. Rồi thì tiếp tục các bạn sẽ móc tiếp giúp mình 2 mũi đơn ở chân tiếp theo, 2 mũi đơn ở chân tiếp theo nha. Rồi tiếp tục các bạn sẽ móc một mũi đơn vào chân tiếp theo nữa và tiếp tục lặp lại cái phần móc lên 3 bính nè và móc một mũi trượt vào cái phần chân mà chúng ta lên bính, là chúng ta móc vào đây. Chúng ta móc một mũi trượt để tạo thành răng chó. Rồi các bạn sẽ lặp lại cụm 2 đơn và một mũi đơn tập cộng với lại răng chó. Các bạn sẽ lặp lại thêm 3 lần nữa nhé. Đây mình sẽ lặp lại nhé. Một mũi đơn nè, 2 mũi đơn, tiếp tục chúng ta lại móc thêm một mũi đơn ở chân thứ ba nữa và chúng ta lại lên 3 bính và móc vào phần chân vừa lên bính đầu tiên nè, chúng ta móc một mũi trượt đây. Rồi lại tiếp tục lặp lại nhé. 2 3, 1 2 3 bính và móc một mũi trượt vào đây. Rồi các bạn sẽ tiếp tục lặp lại thêm một lần nữa nhé. Rồi bây giờ mình đã hoàn thành xong 4 cụm răng chó mà mình vừa trình bày với các bạn, cộng với lại một cái răng chó mà đầu tiên mình làm nữa, thì nó sẽ được là 5 cái phần răng chó này đó, thì nó tương đương tới 5 cánh hoa. Tí xíu mình sẽ móc vào đây 5 cánh hoa. Thì bây giờ mình còn lại cái chân móc cuối cùng nè, thì mình móc một mũi đơn vào đây nha.
Rồi chúng ta cũng sẽ trượt hàng vào chân của mũi đơn đầu tiên, một trượt. Và ở hàng thứ 5 thì chúng ta sẽ móc một mũi trượt vào chân tiếp theo đây. Chúng ta sẽ không lên bính nha, mà chúng ta sẽ móc một mũi trượt vào chân tiếp theo nè. Đó. Và bây giờ thì các bạn sẽ kéo sợi len lên một tí xíu nè. Chúng ta sẽ móc một mũi nửa kép vào cái phần mà gân chó lúc nãy chúng ta móc đó. Rồi chúng ta sẽ móc vào đây. Rồi chúng ta sẽ móc vào đây một mũi nửa kép. Tiếp tục các bạn cũng sẽ móc vào đây 3 mũi kép. 1 2 3. Rồi mình đã móc xong 3 mũi kép. Tiếp tục các bạn sẽ lên một bính và chúng ta cũng sẽ móc vào cái phần dây bính của răng chó nè, thì chúng ta sẽ móc tiếp tục 3 mũi nửa kép vào đây. 1 2 3. Rồi các bạn lại tiếp tục lên một bính và chúng ta tiếp tục móc thêm 3 mũi kép vào đây luôn. 1 2 3. Rồi chân cuối cùng chúng ta sẽ móc cái mũi cuối cùng chúng ta sẽ móc một mũi nửa kép nha. Một mũi nửa kép. Rồi thì bây giờ các bạn đã tạo được một cánh hoa rồi đó. Rồi thì bây giờ chúng ta sẽ bỏ qua cái chân mũi phía dưới nè, chúng ta bỏ vào chân mũi này nha. Chúng ta bỏ vào chân mũi này và chúng ta móc vào chân mũi kế bên này. Chúng ta móc một trượt. Rồi thì bây giờ chúng ta lại lặp lại nữa. Chúng ta lại lặp lại móc vào cái phần dây bính này. Chúng ta kéo sợi len lên một tí và chúng ta sẽ móc một mũi nửa kép. Tiếp tục các bạn lại móc 3 mũi kép. 1 2 3. Và lên một bính. Tiếp tục lại móc 3 mũi nửa kép. 1 2 3. Tiếp tục chúng ta lại lên một bính, móc 3 mũi kép. 1 2 3. Và bây giờ thì chúng ta sẽ móc một mũi nửa kép. Rồi chúng ta đã hoàn thành cái cánh hoa thứ hai. Thì các bạn lại lặp lại, mình bỏ qua một chân mũi phía dưới nè và chúng ta sẽ móc vào chân mũi kế bên và tiếp tục thì chúng ta lại móc thêm các cánh hoa nữa cho đầy đủ 5 cánh hoa nhé. Rồi ở phần chân cuối cùng thì chúng ta sẽ thấy ở đây nó có cái một chân cuối cùng nè, chúng ta bỏ qua chân này và chúng ta sẽ trượt mũi vào cái phần này nè, cái phần chân đầu tiên nè, chúng ta móc vào đây một trượt. Rồi thì các bạn đã hoàn thành xong cái phần phía ngoài của cái cánh hoa rồi nè, cái bông hoa. Phần này là cánh phía ngoài. Chúng ta sẽ cho các cái sợi len nó vào xuống phía dưới nha. Để tí xíu chúng ta sẽ làm cái bông hoa. Chúng ta sẽ nối với cái kẽm. Rồi và bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn móc cái phần lá. Đầu tiên thì các bạn sẽ tạo giúp mình một nút thắt. Móc lên 12 bính, 1, 2, 3, 4, 5. Sau khi các bạn móc 12 bính rồi thì các bạn sẽ đưa cụm kẽm vào
Thì phần kẽm các bạn sử dụng cộng kẽm khoảng 20 xăng nha. Và chúng ta sẽ móc thêm một bính ở đây. Nè, chúng ta đưa cộng kẽm vào thì chúng ta sẽ móc thêm một bính ở đây nữa. Bây giờ thì cộng kẽm nó nằm ở trong cái phần móc của chúng ta rồi đó. Và bây giờ thì chúng ta sẽ quay lại ở chân thứ hai nè, 1, 2 nè. Ở chân thứ hai thì các bạn sẽ móc giúp mình một mũi đơn ở đây. Và các bạn sẽ cho cái phần kẽm nó nằm lên đây luôn nha. Và chúng ta sẽ móc vào đây. Chúng ta móc một mũi đơn nha. Một mũi đơn. Rồi thì tiếp tục chúng ta lại móc thêm 2 mũi nữa kép ở 2 chân móc tiếp theo. Các bạn sẽ cho cộng kẽm nó nằm phía trên kim móc và chúng ta luồn cộng kẽm qua một, để cho cộng kẽm nó nằm, móc làm sao để cho nó nằm phía trong len này, nó che cộng kẽm rồi đó. Rồi tiếp tục thì các bạn sẽ móc thêm 5 mũi kép ở 5 chân mũi tiếp theo. 1, 2, 3, 4 và 5. Rồi tiếp tục thì chúng ta sẽ móc 2 mũi nữa kép ở 2 chân móc tiếp theo. 1, 2. Và cuối cùng chúng ta sẽ móc một mũi đơn vào chân kế cuối chứ. Chúng ta sẽ móc một mũi đơn vào chân kế cuối nha. Còn một chân cuối cùng thì chúng ta sẽ móc một mũi đơn nữa. Và chúng ta sẽ móc lên 2 bính. Tiếp tục thì chúng ta lại móc vào chân mà chúng ta vừa móc nè, chúng ta móc một mũi đơn. Rồi thì bây giờ các bạn sẽ móc vào cái phần đối diện nè, thì chúng ta sẽ gập cộng kẽm lại và chúng ta sẽ cân đối lại cho nó đều ha. Rồi bây giờ gập cộng kẽm lại và bây giờ chúng ta sẽ móc phần đối diện chúng ta sẽ móc một mũi đơn đây. Đối diện với cái mũi đơn gần cuối mới nãy đó, chúng ta móc một mũi đơn đó. Và chúng ta sẽ tiếp tục móc 2 mũi nữa kép ở 2 chân tiếp theo. 1, 2. Tiếp tục chúng ta sẽ móc 5 mũi kép. Hai chân tiếp theo chúng ta sẽ móc 2 mũi nữa kép. Chân cuối cùng các bạn sẽ móc một mũi đơn. Và bây giờ chúng ta sẽ trượt mũi để kết thúc hàng móc nha. Thì các bạn ở đây sợi len nó nằm như thế này, chúng ta cho xuống dưới nè, cho xuống phần dưới này và chúng ta sẽ đâm kim vào cái chân của mũi đơn đầu tiên. Chúng ta trượt một trượt để cho cái phần len nó phủ cái phần kẽm bên dưới á, cho nó đẹp hơn, nó đừng có hở cái cọng kẽm ra. Và bây giờ thì chúng ta sẽ cắt len. Và ở đây thì chúng ta đã hoàn thành chiếc lá. Bây giờ thì chúng ta sẽ móc cái bông hoa vàng này nha. Đầu tiên thì các bạn sẽ tạo giúp mình vòng tròn ma thuật. Các bạn sẽ móc lên 3 bính. Và ở đây các bạn sẽ móc một mũi kép 3 vào đây. Tiếp theo các bạn sẽ móc thêm một mũi kép 3 nữa. Và chúng ta sẽ lên 3 bính
Và chúng ta sẽ móc vào đây một mũi trượt. Thì đã được một cánh hoa rồi, các bạn lại tiếp tục lặp lại 3 bính và móc 2 mũi kép 3. Rồi tiếp tục móc lên 3 bính và móc một mũi trượt vào vòng tròn. Thì các bạn đã được 2 cánh hoa rồi. Tiếp tục các bạn sẽ lặp lại cho đến khi các bạn đạt được 4 cánh hoa. Ở đây thì cái hoa này mình móc 4 cánh, thì các bạn có thể móc 5 cánh hoa cũng được nhé. Rồi bây giờ mình đã móc xong 4 cánh hoa rồi, bây giờ mình sẽ cắt len. Và các bạn sẽ vuốt vòng tròn lại. Và chúng ta đã được một bông hoa rồi. Bây giờ thì mình tiến hành nối các cái phần này lại với nhau để tạo thành bông hoa nha. Thì ở đây cái phần ở trong phía trong của cái bông hoa hồng á, thì các bạn sẽ bắt đầu từ cái phần nhỏ nhất nè, thì các bạn sẽ cuộn lại. Và chúng ta đặt nó vào đây. Bây giờ chúng ta sẽ dán vào. Dán lại. Rồi, và chúng ta sẽ cho nó vào cái phần giữa này. Các bạn có thể quấn cái dây kẽm này vào cái phần này trước nha. Rồi mình quấn nè, cho phần dây kẽm này nó vào đây. Các bạn có thể quấn nó vào phần kẽm trước, sau đó chúng ta dán keo. Rồi thì chúng ta sẽ cho keo vào, kéo lên. Rồi bây giờ đã xong bông hoa rồi, bây giờ chúng ta sẽ cho cái phần lá này vào. Các bạn sẽ quấn phần cành này. Do là cái phần lá chúng ta sẽ tí xíu chúng ta sẽ trang trí cho nó thấy được cái phần lá, nên cái phần lá các bạn sẽ để cho nó gần cái bông hoa xíu. Rồi chúng ta quấn lại bình thường. Rồi bây giờ thì chúng ta sẽ dùng keo, chúng ta quấn cái phần sau cùng cho nó dính lại. Thì cái phần hoa này các bạn làm giúp mình là bốn cái hoa nha. Đây, 4 cái hoa này. Bây giờ thì chúng ta sẽ tiếp tục quấn cái phần hoa vàng này. Phần hoa vàng thì chúng ta sẽ cho cái hạt trâu ở giữa. Đây, chúng ta để cái hạt trâu vào. Và sau đó thì chúng ta để nó vào cái hoa này. Tiếp tục thì chúng ta sẽ cho cái phần dây kẽm còn lại kéo xuống. Rồi bây giờ thì các bạn chỉ quấn bình thường nha. Hoa vàng các bạn làm khoảng 3 cây nha. Và bây giờ thì chúng ta cùng nhau móc giấy gối hoa nhé. Thì đầu tiên các bạn sẽ tạo cho mình một nút thắt và móc 43 bính. 1 2 3
4, 5, 6. Rồi, và ở đây quay lại ở chân thứ ba là 1, 2, 3 thì các bạn sẽ móc một mũi kép vào đây. Tiếp tục các chân còn lại, mỗi chân móc các bạn sẽ móc một mũi kép cho đến cuối hàng. Rồi đến đây thì chúng ta sẽ móc lên 2 bính và quay mảnh len lại. Các bạn lại tiếp tục móc mỗi chân móc, chúng ta sẽ móc một mũi kép. Và các bạn sẽ lặp lại công thức này cho đến hàng thứ 17 nha. Thì mình sẽ gặp lại các bạn ở cuối hàng 17 nhé. Sau khi móc đến hàng thứ 17 thì các bạn sẽ cắt len. Chúng ta sẽ được một mảnh như thế này. Sau khi móc xong thì các bạn móc thêm một sợi dây sau khoảng 60 bính nha, để mình làm dây buộc. Và chúng ta sẽ sắp xếp hoa vào, cho một cái hoa vàng ở đây. Sau đó chúng ta sẽ sắp xếp các cái hoa lên đây. Cái hoa này nằm dưới, và chúng ta xen kẽ hoa vàng này vào. Và chúng ta sẽ cuộn cái hoa này lại, cuộn giấy này lại, miếng giấy gói. Ở đây thì mình thấy thừa. Khi mà các bạn thấy mình cuốn mà nó bị thừa thì các bạn cắt bớt sợi dây này, các cái cọng kẽm này ra ha. Rồi bây giờ xong thì chúng ta sẽ buộc lại. Rồi, chúng ta đã cùng nhau móc xong một cái đóa hoa mini như thế này nè. Nó chỉ bằng bàn tay thôi, rất là xinh xắn. Ta-da! Thì chúng mình đã móc xong một bó hoa mini cũng rất là đáng yêu như thế này. Mình rất là cảm ơn các bạn đã xem hết video hướng dẫn móc len của mình. Và nếu các bạn có yêu thích video này thì hãy cho mình xin một lượt like, subscribe kênh để chúng ta còn gặp nhau trong các video tiếp theo. Và bây giờ thì hẹn gặp lại các bạn. Bye bye!